Có một chuyện rất lạ trong vườn rau các bác ạ. Mới thấy vài con rệp li ti dưới mặt lá, tưởng không đáng kể. Vậy mà chỉ vài hôm sau, đọt non đã quăng lại, lá vàng, cây đứng khựng. Còn kiến thì bò lên bò xuống như đi chợ. Muốn trị rệp, không phải cứ thấy con nào là xịt con đó. Nếu làm đúng, mình có thể vừa diệt rệp, vừa giúp rau khỏe hơn, lại hạn chế rệp quay lại. Hôm nay, cô bà chia sẻ hai loại nước xịt hay dùng: nước tro bếp ngâm và dầu nêm. Quan trọng hơn là dùng đúng lúc, đúng nồng độ, vì dùng sai thì rệp chưa hết mà rau đã mệt trước. Rệp mềm bám thành từng đám ở cây con, đọt non, nụ hoa, thân mềm và mặt dưới lá. Chúng chích hút nhựa cây, làm lá xoăn, ngọn chậm lớn. Cây yếu dần rồi dễ kéo theo nấm bệnh. Gặp thời tiết ấm nóng, khoảng gần 30 độ, rệp nhân đàn rất mạnh. Vì vậy trị rệp là cuộc giữ vườn lâu dài, không phải làm một lần là xong. Riêng cô ba thường dùng hai loại vừa dễ làm, vừa có thêm lợi ích cho cây: nước tro bếp ngâm và dầu nêm. Loại thứ nhất là nước tro bếp ngâm. Công thức chỉ có tro bếp sạch và nước. Các bác cho tro vào xô, đổ nước vào, khuấy nhẹ rồi để qua một đêm. Hôm sau lọc bỏ cặn, lấy phần nước trong để xịt. Có hai nồng độ khác nhau. Khi vườn chưa bùng rệp, cô pha 1 phần tro với 10 phần nước. Khi cây đã có rệp nhiều hơn, cô pha mạnh hơn, 1 phần tro với 5 phần nước. Nghe tới đây, nhiều bác sẽ hỏi: đang nói trị rệp, sao lại nhắc lúc chưa có rệp? Chính chỗ này mới quan trọng. Với sâu bệnh, phòng bao giờ cũng nhẹ công hơn chữa. Nước tro bếp pha loãng 1/10, cô thường dùng như phân bón lá định kỳ. Tro bếp có tính kiềm nhẹ và có kali, giúp nhiều loại rau cứng cây hơn, lá khỏe hơn, quang hợp tốt hơn. Cây càng khỏe thì khả năng chống chịu rệp, nhện đỏ và các loại côn trùng chích hút càng tốt. Khi pha 1 phần tro với 10 phần nước, mục đích chính là dưỡng lá và phòng ngừa. Nếu chỉ lác đác vài con rệp, nước tro loãng vẫn có thể làm chúng giảm đi. Khi rệp đã tụ thành cụm, các bác mới chuyển sang nồng độ 1 phần tro với 5 phần nước. Tro bếp có tính kiềm, trong nước tro lại có hạt rất mịn. Khi bám lên cơ thể mềm của rệp hoặc nhện đỏ, nó có thể làm chúng bị tổn thương, khó hô hấp và giảm khả năng phát triển thành ổ lớn. Cách này dùng được cho rau ăn lá, cây ăn trái nhỏ và cả một số cây hoa. Nhưng tro phải sạch, không lẫn nhựa, rác, giấy in màu hay hóa chất. Loại thứ hai là dầu nêm. Nếu có dầu nêm nguyên chất, các bác pha 1 muỗng cà phê dầu nêm với 1 lít nước sạch, thêm khoảng nửa muỗng cà phê nước rửa chén loại nhẹ, không có chất tẩy mạnh, để dầu và nước hòa với nhau tốt hơn và bám lên lá lâu hơn. Dầu nêm thường được dùng để phòng rệp, rệp sáp, nhện và một số côn trùng ăn lá. Nó cũng hỗ trợ phòng phấn trắng, đốm đen, rỉ sắt. Điểm hay của dầu nêm là nó không diệt kiểu xịt vào là chết ngay. Nó làm sâu rầy giảm ăn, rối loạn vòng đời và giảm khả năng sinh sản. Vì vậy sau khi xịt, các bác đừng nóng ruột nếu vài tiếng đầu chưa thấy rệp rơi hết. Sau khoảng 1 ngày, hiệu quả mới rõ hơn. Dù là nguyên liệu tự nhiên, dầu nêm vẫn cần dùng đúng liều. Pha quá đặc, lớp dầu phủ dày làm cây khó thở, gặp nắng gắt, lá có thể cháy mép hoặc rũ xuống. Cô ba cũng không xịt thẳng vào ong, bọ rùa hay côn trùng có ích. Nếu không có dầu nêm, các bác có thể dùng dầu ăn pha thật loãng để tăng độ bám, nhưng hiệu quả không giống hoàn toàn. Khi pha và xịt nên đeo găng tay, đọc kỹ nhãn sản phẩm và rửa rau thật kỹ trước khi ăn. Cách cô ba dùng hai loại nước này, không phải đợi rệp bùng lên mới chạy đi pha. Ngay từ lúc cây con vừa hồi xanh, cô đã bắt đầu phòng định kỳ. Mỗi tháng cô xịt 1 lần nước tro bếp, pha 1/10. Giữa 2 lần xịt tro, cô xịt 1 lần dầu nêm loãng, tức là khoảng nửa tháng. Vườn lại được chăm 1 lượt. Khi xịt định kỳ như vậy, mình vừa nuôi lá, vừa quan sát cây. Các bác lật mặt dưới lá, nhìn đọt non và cuốn lá. Nếu thấy vài chấm xanh, đen hoặc vàng nhạt bám thành cụm, đó có thể là rệp mới chớm.
Phát hiện sớm thì xử lý rất nhẹ, không để tới lúc cả cây bị quăng đọt. Các bác cũng nên để ý vì sao nơi có rệp lại hay có kiến. Vì kiến và rệp rất ăn ý. Rệp hút nhựa cây rồi tiết ra dịch ngọt. Kiến rất thích chất này. Đổi lại, kiến bảo vệ rệp, thậm chí đưa rệp tới đọt non khác. Cho nên nếu chỉ xịt rệp mà để kiến leo đầy thân cây, rệp rất dễ quay lại. Muốn vườn ít rệp hơn, các bác phải để mắt tới kiến. Cô thường làm 2 cách đơn giản. Một là ở thân cây hoặc chân giá đỡ, cô bôi một vòng Vaseline mỏng để cản đường kiến leo lên. 2 là ở lối kiến hay đi, cô đặt mồi gồm 1 phần hàng the trộn với 3 phần đường để kiến tha dần về tổ. Cách này cần đặt gọn, tránh xa trẻ nhỏ, thú nuôi và rau sắp thu hoạch. Khi kiến giảm, rệp cũng ít có cơ hội bùng lên. Bên cạnh 2 loại nước xịt, gốc rễ của việc ít rệp vẫn là làm cho vườn khỏe. Một bác nông dân có kinh nghiệm từng nói với cô ba rằng họ không đuổi theo từng con rệp mà tập trung vào đất, nước và phân. Cây đủ dinh dưỡng, rễ khỏe, lá dày, thông thoáng thì có chút sâu rầy cũng không đáng ngại. Vì vậy các bác nên làm tốt 10 việc phòng ngừa sau đây. Thứ nhất, trước khi trồng nên xới đất, phơi đất, nhặt bỏ rễ cũ và tàn dư cây bệnh. Đất cũ nên phơi nắng vài ngày, trộn thêm phân hoai, tro trấu hoặc xơ dừa để tơi hơn. Thứ hai, trồng đúng mùa. Rau hợp mùa thường lớn nhanh, lá dày, ít bị rệp hơn. Vào mùa nóng ẩm nên chọn giống chịu nhiệt. Mùa mưa thì chú ý thoát nước, mùa lạnh thì chọn rau ưa mát. Thứ ba, trong quá trình cây lớn, bổ sung phân hữu cơ vừa đủ như phân trùng quế, phân chuồng hoai hoặc nước phân pha loãng. Nhưng đừng tham đạm quá vì lá non mềm mướt quá mức cũng dễ hút rệp về. Thứ tư, trồng xen vài loại cây có mùi để hỗ trợ xua côn trùng. Trong vườn nhỏ, các bác có thể xen hẹ, hành, tỏi, thì là, cà chua hoặc vài bụi rau thơm. Thứ năm, giữ lại thiên địch, bọ rùa, bọ ngựa, nhện vườn và một số ong ký sinh nhỏ đều giúp kiểm soát rệp. Nếu thấy côn trùng là xịt mạnh tay, mình vô tình giết luôn đội quân bảo vệ vườn. Thứ sáu, tỉa bớt lá già dưới gốc. Những lá phàn, lá sát đất, lá bị che tối nên được cắt bỏ. Vườn thông thoáng thì rệp và nấm bệnh khó lan nhanh. Thứ bảy, không trồng mãi một loại rau ở cùng một chỗ. Sau mỗi vụ nên dọn sạch tàn dư, phơi đất và đổi cây trồng. Thứ 8, dùng bẫy dính màu vàng. Rệp có cánh và nhiều loại côn trùng nhỏ bị màu vàng thu hút. Treo vài tấm quanh vườn sẽ giúp mình theo dõi sâu rầy và bắt bớt con trưởng thành. Thứ 9, tưới buổi sáng vào gốc, không phun ướt lá quá nhiều vào chiều tối. Vườn khô ráo phần lá nhưng đủ ẩm phần rễ là tốt nhất. Thứ 10, khi có lá hoặc đọt bị rệp nặng, đừng tiếc, cắt bỏ ngay phần đó, cho vào túi buộc kín hoặc đem tiêu hủy, không vứt lung tung dưới gốc. Nếu các bác phòng tốt, nhiều khi cả vụ rau chỉ gặp vài đợt rệp nhẹ. Nhưng nếu cây đã bị rệp bám dày, lúc đó mình xử lý quyết liệt hơn. Mỗi lần xịt, các bác dành thêm vài phút quan sát cây. Lá có bị xoăn không? Đọt có bị chùng lại không? Mặt dưới lá có chấm li ti không? Quanh gốc có kiến không? Chỉ cần phát hiện sớm, vườn rau sẽ đỡ cực rất nhiều. Có vài lưu ý cuối cô bà muốn nhắc kỹ. Nước tro bếp và dầu nêm không nên pha sẵn để lâu. Khi cần mới pha xong dùng hết trong ngày. Dung dịch tự làm nào cũng nên thử trước trên vài lá. Qua một ngày không thấy cháy hay héo thì mới xịt rộng ra. Rau sắp thu hoạch thì nên nương xịt vài ngày, rửa thật sạch dưới vòi nước trước khi ăn. Và quan trọng nhất, đừng nghĩ trị rệp chỉ là chuyện pha một bình thuốc. Trị rệp là cả thói quen chăm vườn, đất tơi, cây khỏe, tưới đúng, vườn thoáng, ít kiến, có thiên địch và mình chịu khó quan sát. Nếu vườn rau của các bác đang bị rệp, hôm nay các bác chỉ cần bắt đầu từ 3 việc nhỏ. Lật mặt dưới lá để xem rệp đang ở đâu, tìm đường kiến đang đi, rồi chọn nước tro bếp
hoặc dầu nêm để xử lý đúng nồng độ. Làm đều đều ngày, các bác sẽ thấy đọt non dần sạch hơn, lá mới mở ra xanh hơn, cây không còn bị hút kiệt sức nữa. Trồng rau ở nhà là vậy, không phải lúc nào cũng sạch bong sâu bệnh, nhưng khi mình hiểu và cắt đúng mắt xích, khu vườn sẽ trở lại cân bằng. Các bác đang dùng cách nào để trị rệp? Hãy bình luận để cô Ba và mọi người cùng học thêm. Hẹn gặp lại các bác trong video tiếp theo của cô Ba Garden.